Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với series Luật đất đai 2024 trên kênh Nhà Chính chủ Toàn quốc. Nếu bạn đang sử dụng mảnh đất mà không có bất cứ loại giấy tờ nào, hãy lắng nghe thật kỹ podcast này. Chúng tôi biết đây là nỗi lo chung của hàng triệu người, làm thế nào để hợp pháp hóa tài sản mà không phải nộp hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đồng tiền sử dụng đất. Có một điều luật cực kỳ quan trọng từ Luật đất đai 2024 mà rất ít người biết. Đó là cơ hội vàng để bạn được cấp sổ đỏ và miễn phí 100% tiền sử dụng đất. Trong tập podcast đặc biệt này, chúng tôi sẽ cùng quý vị mổ xẻ và chỉ ra chính xác 4 trường hợp cụ thể mà bạn có thể được hưởng quyền lợi này. Lợi ích lớn nhất bạn nhận được không chỉ là tiết kiệm được cả gia tài mà còn là tăng giá trị pháp lý cho mảnh đất, tăng khả năng giao dịch và bảo vệ tài sản khỏi mọi tranh chấp. Đây không chỉ là một thông tin mà là các trường hợp được quy định trong Điều 138 Luật đất đai năm 2024, giúp bạn biến tài sản không có giấy tờ thành tài sản có giá trị được pháp luật bảo vệ. Ngay sau đây, mời quý vị và các bạn hãy lắng nghe thật kỹ phần phân tích chuyên sâu của chúng tôi. Nếu bạn thuộc một trong 4 trường hợp cấp sổ miễn phí 100% này, chúng tôi xin chúc mừng bạn. Đừng bỏ lỡ cơ hội giành lấy quyền lợi chính đáng cho mình. Chào mừng quý vị và chúc bạn đã quay trở lại. Hôm nay chúng ta có một chủ đề phải nói là rất được quan tâm. Làm sao để được cấp sổ đỏ cho đất mà mình đã sử dụng bao nhiêu năm nay nhưng lại không có giấy tờ. Đặc biệt là theo Luật đất đai 2024 mới có hiệu lực này. Nghe nói là có mấy trường hợp được cấp miễn phí tiền sử dụng đất luôn. Vâng, xin chào ạ. Đúng là Luật đất đai 2024 có nhiều điểm mới đáng chú ý lắm. Cái việc cấp sổ đỏ cho đất không giấy tờ, nhất là các trường hợp được miễn tiền sử dụng đất, thì đúng là gỡ rối được cho rất nhiều người dân đấy. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào 4 trường hợp cụ thể mà luật quy định nhé, dựa trên Điều 138 của luật lưới, xem thử là ai đủ điều kiện và quyền lợi ra sao. Mình bắt đầu luôn nhỉ? Vâng, nhất trí ạ. Việc hiểu rõ mấy quy định này thực sự quan trọng. Nó giúp người dân mình bảo vệ được quyền lợi chính đáng, nhất là với những mảnh đất mà đã gắn bó rất lâu rồi. Ok, vậy mình vào ngay trường hợp đầu tiên đi. Trường hợp này chắc nhiều người quan tâm nhất này, vì nó liên quan đến đất sử dụng từ rất lâu rồi. Đất ở sử dụng trước ngày 18 tháng 12 năm 1980. Cái mốc 1980 này, nó có gì đặc biệt không ạ? À, có đấy ạ. Cái mốc 18/12/1980 này nó gắn với Hiến pháp 1980. Trước thời điểm này thì việc quản lý đất đai nói chung là chưa được chặt chẽ như sau này. Nhiều người sử dụng đất chủ yếu là theo thực tế thôi. Nên là khoản 1 Điều 138 luật mới có quy định riêng cho nhóm này. Vậy điều kiện cụ thể để được cấp sổ đỏ miễn phí là gì ạ? Để được xét cấp cái giấy chứng nhận ấy mà mình hay gọi là sổ đỏ đó thì cần mấy thứ cốt lõi này. Một là hộ gia đình hoặc cá nhân phải đang dùng đất đó làm đất ở một cách ổn định, liên tục. Hai là cái thời điểm bắt đầu sử dụng phải là trước 18/12/1980. Và ba, cái này cực kỳ quan trọng, là phải có xác nhận của UBD cấp xã. Xác nhận của xã? Đúng rồi, xã phường nơi có đất ấy. Họ phải xác nhận là đất này sử dụng ổn định và không có tranh chấp. Cái vai trò của xã ở đây là để đảm bảo thông tin chính xác đúng không ạ? Vì họ là người nắm rõ nhất tình hình địa phương. Chính xác, xác nhận của xã giống như là một cây dấu bảo đảm ấy, rằng việc sử dụng là có thật, không có tranh chấp với hàng xóm hay ai khác. Thiếu cái này là hồ sơ coi như chưa đủ điều kiện đâu. Rồi, thế nếu có đủ các điều kiện đó rồi, thì quyền lợi là gì? Có phải là được miễn hết tiền sử dụng đất không ạ? Vâng, đây mới là điểm hấp dẫn này. Nếu đủ điều kiện nhá, thì người dân sẽ được cấp sổ đỏ và được miễn 100% tiền sử dụng đất. Miễn 100% luôn? Đúng vậy, nhưng mà cần lưu ý một chút là việc miễn này chỉ áp dụng trong phạm vi một cái diện tích gọi là hạn mức công nhận đất ở tại địa phương thôi. Hạn mức công nhận đất ở, cái này nghe hơi kỹ thuật một chút, chị giải thích rõ hơn được không? Vâng, cái hạn mức công nhận đất ở này nôm na là cái mức diện tích đất ở tối đa mà nhà nước công nhận cho mỗi hộ gia đình, cá nhân ở một nơi cụ thể. Mức này thì do tỉnh quy định, nên là mỗi nơi có thể khác nhau, đô thị khác, nông thôn khác. Nó giống như cái chuẩn để tính toán các nghĩa vụ tài chính liên quan đến đất ở. Ra vậy, thế nếu đất mình đang dùng mà nó lại to hơn cái hạn mức đó, thì sao? Ví dụ hạn mức 150 m² mà mình dùng tới 200 m² chẳng hạn. Câu hỏi hay, luật cũng quy định rõ lắm. Phần diện tích trong hạn mức tức là 150 m² trong ví dụ của anh ấy thì được miễn tiền sử dụng đất. Còn cái phần vượt hạn mức là 50 m² kia, nếu trên đó đã có nhà ở hoặc là công trình phục vụ sinh hoạt rồi thì vẫn được công nhận là đất ở.
Vẫn được công nhận là đất ở. Vâng ạ, vẫn được ghi là đất ở trên sổ, nhưng mà người sử dụng đất sẽ phải nộp tiền sử dụng đất cho cái phần 50 mét vuông vừa đó, tính theo giá đất nhà nước quy định. À, rõ rồi. Tức là không mất đất, nhưng phần vượt thì phải nộp tiền. Đúng vậy. Còn nếu trên thửa đất đó mà còn phần khác nữa, ví dụ như vườn ao liền kề chẳng hạn, thì cái phần đó sẽ được xác định theo hiện trạng sử dụng, có thể là đất nông nghiệp hoặc là đất phi nông nghiệp khác. Để dễ hình dung nhé. Ví dụ, ông An dùng 200 mét vuông đất ở quê từ năm 1975. Hạn mức ở xã là 150 mét vuông. Nếu ông đủ điều kiện, xã xác nhận không tranh chấp, Vâng, thì ông An sẽ được cấp sổ đỏ. Trong đó, 150 mét vuông là miễn phí tiền sử dụng đất. Còn 50 mét vuông kia vẫn ghi là đất ở, nhưng ông phải đi nộp tiền cho phần đó. Rất rõ ràng. chính xác. Ví dụ đó rất điển hình đấy ạ. Vậy thì những người mà bắt đầu dùng đất ở muộn hơn một chút thì sao? Ví dụ như sau năm 1980, nhưng mà trước cái thời luật đất đai 1993 ra đời ấy. Ở ổn định trong khoảng thời gian từ ngày 18/12 năm 1980 đến trước ngày 15/10 năm 1993. Cái mốc 15/10 năm 1993 này là ngày luật đất đai năm 93 có hiệu lực. À, lại một mốc thời gian quan trọng khác. Thế điều kiện và quyền lợi ở trường hợp này có giống trường hợp trước 1980 không ạ? Hay có gì khác biệt? Về cơ bản thì điều kiện và quyền lợi khá là tương tự. Vẫn phải là dùng ổn định làm đất ở trong khoảng thời gian đó. Và cái yếu tố then chốt vẫn là phải có xác nhận của Ủy ban xã là đất đang dùng ổn định. Và quan trọng nhất là không có tranh chấp. Vẫn là cái xác nhận của xã. Vâng, không thể thiếu được. Quyền lợi thì cũng vậy. Được cấp sổ đỏ và được miễn tiền sử dụng đất trong hạn mức công nhận đất ở của địa phương. Phần vượt hạn mức nếu có thì xử lý y hệt trường hợp 1, vẫn công nhận là đất ở nhưng phải nộp tiền. Phần đất khác nếu có cũng xác định theo hiện trạng sử dụng. Vậy có thể xem như là nhà nước tiếp tục công nhận thực tế sử dụng đất của người dân trong giai đoạn tiếp theo khi mà luật pháp đang dần hoàn thiện, nhưng việc cấp giấy tờ chưa phủ hết. Đúng rồi ạ. Chính sách này thể hiện sự nhất quán, ưu tiên đảm bảo quyền lợi cho người dân đã sử dụng đất ổn định lâu dài, dù là trước 1980 hay trong giai đoạn 1980 đến 1993. Vậy thì cái ví dụ bà Bình dùng 200 mét vuông từ năm 1990 mà hạn mức địa phương là 150 mét vuông ấy. Vâng, Nếu bà đủ điều kiện, được xã xác nhận không tranh chấp, thì bà sẽ được cấp sổ đỏ cho cả 120 mét vuông đó mà không phải nộp đồng nào tiền sử dụng đất, vì nó nhỏ hơn hạn mức. chính xác. Trường hợp của bà Bình là nằm trọn trong hạn mức nên được miễn toàn bộ. Rồi, hai trường hợp đầu tiên là về đất ở và các mốc thời gian khá xa. Giờ mình sang trường hợp thứ ba, nghe nói là đặc thù hơn, liên quan đến vùng khó khăn. Vâng, trường hợp thứ ba này quy định tại khoản 5 điều 138. Nó hơi khác một chút. Nó dành cho các hộ gia đình, cá nhân ở những xã thuộc vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn hoặc là đặc biệt khó khăn cơ. À, tập trung vào vùng khó khăn. Đúng ạ. Và điểm đặc biệt nữa là nguồn gốc đất. Những người này ban đầu có thể là thuộc diện được nhà nước giao đất nông nghiệp ấy. Nhưng mà do nhu cầu ở hoặc làm gì đó phi nông nghiệp, họ đã tự chuyển mục đích sử dụng một phần hoặc toàn bộ đất đó sang làm đất ở hoặc là đất phi nông nghiệp khác. Và việc chuyển đổi này phải xảy ra trước ngày 1 tháng 7 năm 2014. Tức là giải quyết những trường hợp mà kiểu lỡ chuyển đổi mục đích ở vùng sâu vùng xa trước cái mốc luật đất đai 2013 có hiệu lực. Nôm na là vậy đấy ạ. Giải quyết những tồn tại thực tế ở các địa bàn khó khăn. Thế điều kiện cụ thể cho trường hợp này chắc là phải chi tiết hơn. Vâng, đúng là chi tiết hơn một chút. Thứ nhất này, phải là hộ gia đình cá nhân thuộc diện được giao đất nông nghiệp nhé. Thứ hai, phải chứng minh được là đã dùng vào mục đích ở hoặc phi nông nghiệp khác ổn định trước 017/2014. Thứ ba là họ không có giấy tờ về quyền sử dụng đất theo điều 137. Thứ tư, cái này quan trọng, là phải có đăng ký thường trú tại chính cái xã khó khăn hoặc đặc biệt khó khăn đó. Phải có hộ khẩu ở đó luôn. Đúng vậy. Và cuối cùng vẫn là cái điều kiện muôn thuở, cần có xác nhận của UBND xã là đất đó không có tranh chấp. Đủ các yếu tố đó mới được xem xét. Khá nhiều điều kiện đấy. Vậy nếu mà đáp ứng đủ hết thì quyền lợi là gì? Có được miễn tiền sử dụng đất không ạ? Có ạ. Đây là một chính sách rất là nhân văn. Nếu đủ hết các điều kiện đó, họ sẽ được cấp sổ đỏ và được miễn 100% tiền sử dụng đất cho cái phần diện tích đã chuyển đổi mục đích đó. Tất nhiên, cái diện tích được công nhận và cấp sổ vẫn phải xem xét theo các quy định về hạn mức như ở trường hợp 1 và 2. Tuyệt vời. Chính sách này đúng là thể hiện sự quan tâm tới đồng bào vùng khó khăn. Ví dụ ông Cảnh ở xã vùng cao, được giao đất nông nghiệp nhưng làm nhà trên đó từ 2005, không giấy tờ gì cả. Vâng, Nếu ông có hộ khẩu ở xã, đất lại không tranh chấp, thì ông sẽ được cấp sổ đỏ cho phần đất ở đó miễn phí hoàn toàn. Cái này giúp người dân ổn định cuộc sống nhiều lắm. chắc chắn rồi ạ. Nó giải quyết được cái nhu cầu chỗ ở rất bức thiết và hợp pháp hóa được thực tế sử dụng đất cho họ.
Nhưng mà em nghĩ cái việc chứng minh là đã sử dụng đất trước 01/7/2014 ở những vùng đó chắc cũng không dễ dàng gì. Giấy tờ có khi thất lạc, nhân chứng thì... Đấy, đó chính là một cái thách thức không nhỏ trong thực tế triển khai đấy ạ. Ở vùng khó khăn thì điều kiện lưu trữ hồ sơ giấy tờ ngày xưa nó hạn chế. Việc tìm lại bằng chứng, nhân chứng để xác minh cái mốc thời gian trước 2014 có thể sẽ rất vất vả. Nó đòi hỏi cán bộ địa phương phải rất linh hoạt, có tâm và có trách nhiệm khi đi xác minh. Vâng, đúng là vấn đề thực thi à. Rồi, chúng ta đã đi qua 3 trường hợp có liên quan đến đất ở hoặc phi nông nghiệp. Giờ là trường hợp cuối cùng, dành riêng cho đất nông nghiệp đúng không ạ? Vâng, trường hợp thứ tư, quy định tại khoản 6 điều 138 là dành cho hộ gia đình, cá nhân đang sử dụng đất nông nghiệp ổn định mà không có giấy tờ. Đất nông nghiệp, điều kiện ở đây thì sao ạ? Có đơn giản hơn không? Có phần đơn giản hơn ạ, chỉ cần là hộ gia đình, cá nhân đang trực tiếp canh tác, sử dụng đất ổn định vào mục đích nông nghiệp thôi, ví dụ như trồng cây, nuôi trồng thủy sản. Và tất nhiên vẫn cần Ủy ban Hợp xã xác nhận việc sử dụng đó là ổn định, không có tranh chấp. Vậy quyền lợi là gì? Cũng được cấp sổ đỏ miễn phí luôn hả chị? Có ạ, họ sẽ được cấp sổ đỏ theo hình thức là nhà nước giao đất không thu tiền sử dụng đất. Nhưng có một điểm khác với đất ở nhé, là cái diện tích được cấp miễn phí này nó bị giới hạn bởi hạn mức giao đất nông nghiệp cho cá nhân tại địa phương. Cái này quy định ở điều 176. À, lại có hạn mức, nhưng là hạn mức giao đất nông nghiệp. Đúng rồi, hạn mức này cũng do tỉnh quy định tùy loại đất nông nghiệp, tùy vùng. Và thời hạn sử dụng đất trên sổ đỏ sẽ được tính từ ngày cấp. Chính sách này vừa công nhận công sức người nông dân, vừa đảm bảo không tập trung quá nhiều đất nông nghiệp vào một người. Vâng, nó cân bằng được lợi ích cá nhân và quản lý nhà nước. Thế nếu diện tích đất nông nghiệp thực tế đang dùng mà nó lại lớn hơn cái hạn mức giao đất đó thì sao? Ví dụ chị Hoa canh tác 1,5 hecta lúa từ năm 2000, mà hạn mức ở đó chỉ có 1 hecta thôi. À, trường hợp này cũng phổ biến. Nếu chị Hoa đủ điều kiện, đất không tranh chấp, thì chị sẽ được cấp sổ đỏ miễn phí cho 1 hecta, tức là trong hạn mức. Còn 0,5 hecta kia? Cái 0,5 hecta vượt hạn mức đó, theo luật mới, chị Hoa phải chuyển sang hình thức thuê đất của nhà nước đối với phần diện tích đó. À, chuyển sang thuê đất, tức là vẫn được dùng tiếp nhưng phải trả tiền thuê hàng năm. Đúng vậy ạ, vừa đảm bảo chị vẫn có đất sản xuất, vừa đảm bảo nhà nước quản lý được phần vượt hạn mức theo đúng quy định. Như vậy là quá rõ ràng cho cả 4 trường hợp rồi. Trước khi mình tổng kết lại, có cái điểm chung nào cốt lõi mà người dân cần phải đặc biệt lưu ý cho cả 4 trường hợp này không ạ? Để chắc chắn là mình được miễn tiền sử dụng đất đấy. Có chứ ạ. Có mấy cái điều kiện tiên quyết, giống như là kim chỉ nam ấy, áp dụng cho cả 4 trường hợp nếu muốn được miễn tiền. Thứ nhất là cái việc sử dụng đất đó phải không vi phạm pháp luật đất đai. Ví dụ như không phải là đất lấn chiếm, không chuyển mục đích trái phép sau này khi luật đã cấm chẳng hạn. Thứ hai, đất đó không phải là đất được nhà nước giao hoặc cho thuê mà không đúng thẩm quyền qua các thời kỳ. Cái này phải kiểm tra kỹ hồ sơ địa chính. Và thứ ba, như mình đã nhắc đi nhắc lại nãy giờ, đó là vai trò cực kỳ quan trọng của Ủy ban Nhân dân cấp xã. Phải có xác nhận về việc sử dụng ổn định, đúng mục đích và nhất định là không có tranh chấp. Vâng, cái xác nhận của xã đúng là mấu chốt. Thiếu một trong các yếu tố này, nhất là cái xác nhận của xã, thì gần như là không đủ điều kiện để được miễn tiền sử dụng đất đâu ạ. Rõ ràng rồi ạ. Vậy là chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu khá kỹ 4 trường hợp được cấp sổ đỏ miễn phí tiền sử dụng đất theo luật đất đai 2024 cho đất không có giấy tờ. Em xin nhắc lại ngắn gọn. 1 là đất ở dùng trước 18 tháng 12 năm 1880. 2 là đất ở dùng từ 18 tháng 12 năm 1980 đến trước 15 tháng 10 năm 1993. Vâng. 3 là đất ở hoặc phi nông nghiệp ở vùng khó khăn, đặc biệt khó khăn mà có nguồn gốc từ giao đất nông nghiệp dùng trước 01/7/2014 và 4 là đất nông nghiệp dùng ổn định trong hạn mức giao đất. Đúng rồi ạ. Việc nắm rõ mấy quy định này thực sự rất là hữu ích. Nó giúp người dân biết mình thuộc trường hợp nào, cần chuẩn bị gì để bảo vệ quyền lợi của mình. Đây đúng là một bước tiến lớn, mở ra cơ hội cho rất nhiều người. Hoàn toàn đồng ý ạ. Luật pháp đã mở ra con đường rồi. Tuy nhiên, từ luật đến thực tế cuộc sống thì nó luôn có những cái thách thức nhất định. Điều này làm tôi cũng có một chút suy ngẫm. Đó là làm thế nào để cái việc chứng minh thời điểm bắt đầu sử dụng đất, nhất là những cái mốc rất xa xưa như trước 1980, trước 1993, được thực hiện một cách khách quan và khả thi đây. Rồi cái việc xác nhận không tranh chấp ở xã nữa, làm sao để nó thực sự minh bạch, công tâm, tránh những cái tiêu cực không đáng có. Đây thực sự là những bài toán khó cho cả cơ quan quản lý và người dân trong quá trình áp dụng luật và thực tế. Giải quyết tốt những vấn đề này thì chính sách mới thực sự đi vào cuộc sống một cách trọn vẹn. Thưa quý vị, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu kỹ càng về 4 trường hợp cấp sổ đỏ đất không giấy tờ, được miễn phí 100% tiền sử dụng đất, theo quy định tại Điều 138 Luật Đất đai năm 2024.
Chúng tôi tin rằng thông tin này không chỉ là kiến thức pháp luật mà còn là giải pháp tài chính giúp quý vị và các bạn tiết kiệm được những khoản chi phí khổng lồ và quan trọng hơn là bảo vệ được tài sản của mình một cách hợp pháp. Nếu bạn nhận thấy thông tin này hữu ích, hãy làm 3 điều sau để ủng hộ chúng tôi và giúp cộng đồng. 1. Chia sẻ ngay tập podcast này đến những người thân, bạn bè đang loay hoay với đất đai. Đây có thể là thông tin họ cần nhất lúc này. 2. Để lại bình luận bên dưới để chia sẻ trường hợp của bạn hoặc đặt câu hỏi về những vấn đề pháp lý khác mà bạn quan tâm. Chúng tôi sẽ tổng hợp để thực hiện các tập podcast tiếp theo. Và cuối cùng, đừng quên đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ thông tin quan trọng nào về luật đất đai và thị trường bất động sản từ chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong tập podcast tiếp theo trên kênh Nhà Chính Chủ Toàn Quốc.